trở lại với Lisa Channel. Và hôm nay đây chính là tủ quần áo của chúng ta nè, cùng với một cô nàng búp bê cũng rất là đặc biệt luôn nè. Và bây giờ chị sẽ bắt đầu chơi nhé. Trang phục đầu tiên chính là một chiếc áo sơ mi đi cùng với chân váy xếp ly nè. Tiếp theo thì chị sẽ lựa chọn đôi mắt cho búp bê nhé. Lựa chọn một mái tóc cho cô nàng búp bê, chị sẽ lựa chọn một mái tóc ngắn nha. Thấy set đầu này trông như thế nào nè, cũng rất là dễ thương đúng không nè. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay những bộ đồ khác nữa nhé. Thấy búp bê giấy của ngày hôm nay như thế nào nè. Chúng ta có thể thay đổi quần áo nha, thay đổi kiểu tóc, thay đổi giày và đặc biệt hơn là thay đổi được cả đôi mắt của búp bê nữa. Nếu các em thích thì hãy cho chị biết ở ngay bên dưới video nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng